áp đến mạnh mẽ nơi công sở, một bài học cuộc sống chân thực và tinh tế. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận lột tả những khả năng đa dạng của cuộc sống hiện đại, từ câu chuyện ấm áp, nhà là nơi có gia đình trong sao Go Ahead Sao, đến sự khắc họa sắc sảo và sâu sắc về các quy tắc nơi làm việc trong sao Please Call Me Director Sao, và sự nở rộ của cả hai yếu tố trưởng thành, tình yêu và sự nghiệp trong sao The Road Home Sao. Cô biến mỗi nhân vật thành một tấm gương phản chiếu lòng dũng cảm và trí tuệ của chúng ta khi vượt qua khó khăn. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận là sự kết hợp hoàn hảo giữa ngọt ngào, quyến rũ và mạnh mẽ nơi công sở. Như một viên ngọc sáng, cô dễ dàng xử lý cả những bộ phim gia đình ấm áp lẫn những câu chuyện theo đuổi ước mơ về thành công nơi công sở, thu hút khán giả và khiến những vai diễn này dường như được may đo cho riêng mình. Trong sao Go Ahead Sao, nhân vật Lý Kiến Kiến của cô vừa tinh nghịch vừa nhạy cảm. Khi hai anh em ruột cùng chung sống, cốt truyện tránh được những xung đột phức tạp, sáo rỗng, thay vào đó tạo nên một bầu không khí ấm áp và hàn gắn. Nhưng ý nghĩa sâu xa đằng sau câu chuyện này phức tạp hơn nhiều so với cuộc sống thường nhạt nhẹ.